Nhìn vào bản đồ Malaysia, có lẽ nhiều người rất dễ thắc mắc tại sao một đất nước mà lại có hai nửa nằm cách xa nhau cả một vùng biển lớn. Một bên là bán đảo Mã Lai, bên kia nằm tận trên đảo Borneo, chen giữa Indonesia và Brunei. Và bạn có biết được rằng chính vì yếu tố địa lý này cộng với lịch sử mà Malaysia có một chế độ rất đặc biệt. Quốc vương Malaysia không phải là hình thức trao truyền con nối mà được chọn luân phiên trong số 9 vị quân vương của 9 bang có hoàng gia, nhiệm kỳ thông thường kéo dài 5 năm. Sau đó họ sẽ họp để chọn người kế vị trong số 9 vị quân vương này. Malaysia có tổng cộng là 13 bang nhưng chỉ có 9 ông vua luân phiên, bởi vì có 4 bang theo truyền thống từ xưa đến nay họ không có quân vương nên không tham gia vào vòng luân phiên ấy. Chính vì vậy, dù Malaysia có 13 bang như đã nói, ngai vàng liên bang thực chất vẫn xoay quanh 9 hoàng gia Malay lâu đời. Đây là một trong những mô hình quân chủ hiếm hoi và thú vị bậc nhất ở trên thế giới. Giờ hãy đi chi tiết về việc tại sao Malaysia lại bị chia ra làm hai và họ đã có ý tưởng về việc xây một cây cầu để nối hai phần lãnh thổ hay chưa. Malaysia ngày nay có hai phần chính. Phần phía Tây thường được gọi là Malaysia bán đảo. Phần này có Kuala Lumpur rất nổi tiếng, có Selangor, Penang, Johor, Malacca, Kelantan và Pahang. Phía này thì nằm trên bán đảo Mã Lai, và nằm trên bán đảo Mã Lai thì phía Bắc giáp với Thái Lan, phía Nam thì nằm san sát với Singapore. Cái phần lãnh thổ lớn thứ hai được gọi là Đông Malaysia. Đông Malaysia tất nhiên rồi nằm ở phía đông và nằm trên đảo Borneo, chủ yếu gồm hai bang khổng lồ là Sabah và Sarawak, cộng với lãnh thổ liên bang là Labuan. Giữa phần lãnh thổ phía đông của Malaysia và phía tây của Malaysia chính là Biển Đông. Điều đặc biệt là phía đông Malaysia lại chiếm phần lớn diện tích lãnh thổ. Khoảng 60% đất đai Malaysia nằm trên đảo Borneo, nhưng phần lớn dân số và các thành phố phát triển lại nằm ở phía bên kia. Đây chính là một trong những nghịch lý lớn nhất của Malaysia. Phần đất lớn hơn lại là cái phần thưa dân hơn. Nhưng mà tại sao lại có hai phần như thế này nhỉ? Thì trước Thế chiến thứ hai và trong thời kỳ hậu chiến, những vùng tạo nên Malaysia ngày nay không phải là một đơn vị chính trị duy nhất. Khi đó chưa có một khái niệm Malaysia hiện đại. Bán đảo Mã Lai có các tiểu quốc và các lãnh thổ dưới ảnh hưởng của người Anh. Và riêng bán đảo Mã Lai lúc bấy giờ, tức là cái phần phía Tây giáp với Thái Lan, đã có 9 tiểu quốc. Mỗi nơi lại có vua hoặc người đứng đầu riêng, và 9 vị này bây giờ đang luân phiên làm vua của Malaysia. Đến năm 1957 thì liên bang ở trên bán đảo Mã Lai mới giành được độc lập, gọi là liên bang Malaya. Nhưng có hai vùng lớn đó là Sabah và Sarawak ở phía đông thì vẫn chưa nằm trong quốc gia Malaya đó. Tức là bản đồ năm 1957 rất khác ngày nay và nhỏ hơn ngày nay rất nhiều. 6 năm sau đó, liên bang Malay cũ kết hợp với hai bang đó là Sabah và Sarawak cộng với Singapore đã hợp nhất với nhau để tạo thành liên bang Malaysia. Nhưng Singapore cũng không ở lại lâu. Năm 1965, Singapore bị tách khỏi Malaysia và trở thành một quốc gia độc lập mới. Còn hai cái bang Sabah và Sarawak vẫn còn ở đó. Và vì thế là chúng ta có Malaysia ngày nay, gồm một khối trên bán đảo Mã Lai và một khối trên đảo Borneo. Như vậy, Malaysia không phải là bị biển chia đôi. Chính xác hơn là hai vùng đất này vốn đã cách nhau bởi biển và sau đó mới được ghép vào cùng một liên bang để chúng ta có đất nước Malaysia như ngày nay. Ghép vào như vậy thì hai bên có phát triển đồng đều hay không? Câu trả lời là không. Nhìn tổng thể, cái phần Malaysia bán đảo, tức phần giáp Thái Lan, phát triển mạnh hơn. Nơi này phát triển đô thị, công nghiệp và dịch vụ tốt hơn. Bởi đây là nơi tập trung Kuala Lumpur, Selangor, Penang và Johor. Đây là những vùng kinh tế rất lớn của đất nước. Lợi thế của họ nằm ngay cạnh eo biển Malacca, một trong những tuyến hàng hải quan trọng nhất thế giới. Phía nam lại có Singapore, một trung tâm tài chính, vận tải và thương mại toàn cầu. Trên bán đảo, từ Penang xuống Kuala Lumpur rồi Johor, các thành phố và khu công nghiệp gần như tạo thành một hành lang kinh tế kéo dài hàng trăm km. Đường cao tốc có thể nối chúng lại trong một vùng lãnh thổ tương đối hẹp. Xe tải chạy được, đường sắt chạy được rất nhanh. Kuala Lumpur là trung tâm tài chính và dịch vụ. Selangor bao quanh thủ đô, tập trung công nghiệp, vận tải, sân bay quốc tế và các cảng. Penang thì nổi tiếng với công nghiệp điện tử, bán dẫn. Johor được hưởng lợi nhờ nằm sát Singapore. Nói cách khác, phần phía Tây sở hữu một chuỗi đô thị tương đối dày đặc, giao thông đồng bộ thuận lợi và kết nối trực tiếp với Thái Lan, Singapore cũng như tuyến hàng hải đó là eo biển Malacca. Trong khi đó phần phía Đông thì khác hẳn. Phần phía Đông là phần của hai anh gia nhập sau đó là Sabah và Sarawak. Hai bang này quá rộng nhưng dân lại quá thưa. Ví dụ riêng Sarawak đã gần bằng cả Malaysia bán đảo về diện tích nhưng dân số chỉ bằng một phần nhỏ. Dân số của Sarawak chưa đầy 4 triệu người trong khi tổng dân số của Malaysia là khoảng 35 triệu người.
Cái địa hình của hai cái bang ở phần phía đông thì nằm trên đảo Borneo quá rộng lớn, rừng nhiệt đới dày đặc, dân cư thì phân tán. Thế nên ở phần phía đông, muốn xây trường học, bệnh viện, điện, nước cho một ngôi làng giữa rừng Borneo sẽ đắt hơn rất nhiều so với xây ở khu vực đông dân xung quanh Kuala Lumpur. Có những cộng đồng sống rất xa nhau, giữa họ có thể là rừng nhiệt đới, núi và sông lớn. Vì thế khoảng cách phát triển giữa đô thị và nông thôn tại phần đông Malaysia là khác biệt rất rõ ràng. Chúng ta sẽ thắc mắc đó là Malaysia có hai nửa như vậy thì họ đi lại với nhau như thế nào? Tất nhiên có biển ở giữa thì không thể lái ô tô trực tiếp từ phần đông sang phần tây và ngược lại, bởi vì giữa hai bên là biển Đông. Phương tiện quan trọng nhất với người dân bình thường vì thế là máy bay. Kuala Lumpur có những tuyến đường bay nối với các thành phố lớn ở bên kia. Vì vậy đối với người Malaysia, chuyện đi từ Kuala Lumpur sang các thành phố lớn bên kia có lẽ cũng giống người Việt đưa từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh. Khoảng cách xa nhưng mà máy bay đã giúp cho hai đầu gần nhau hơn rất nhiều. Còn hàng hóa nặng thì chủ yếu đi đường biển. Các cảng ở bán đảo kết nối với các cảng ở phần bên kia với việc vận chuyển dầu khí, dầu cọ và các nguyên liệu tham gia vào mạng lưới thương mại của cả nước. Internet, ngân hàng, truyền hình, giáo dục, doanh nghiệp, chính phủ liên bang đương nhiên cũng tạo thành một thị trường quốc gia thống nhất. Thế nên về kinh tế, hai phần không hề sống biệt lập. Biển là khoảng cách địa lý nhưng không phải là biên giới quốc gia. Malaysia đã bao giờ nghĩ đến ý tưởng làm cầu hoặc hầm vượt biển nối hai phần lãnh thổ hay chưa? Nghe rất là hợp lý. Malaysia bị Biển Đông chia làm hai phần. Vậy tại sao không xây một cây cầu hoặc một đường hầm nối thẳng bán đảo Malaysia với phần ở phía đông? Thì có nhiều vấn đề, nhìn trên bản đồ có khi không thấy rõ hết. Và vấn đề đầu tiên là khoảng cách quá lớn. Từ bờ đông bán đảo Mã Lai sang khu vực trên đảo Borneo ngắn nhất cũng phải tính bằng hàng trăm km. Nhiều nơi có thể lên đến 700-800 km. Trong khi những cây cầu vượt biển dài nhất hiện nay cũng chỉ là vài chục hoặc là thậm chí trên trăm km. Nghĩa là nếu Malaysia muốn làm cầu, họ sẽ phải xây một công trình dài gấp hàng chục lần những cây cầu vượt biển khổng lồ hiện nay. Làm đường hầm cũng không dễ hơn. Đường hầm eo biển Manx nối Anh với Pháp dài khoảng 50 cây đã là một kỳ tích kỹ thuật. Nhưng nếu đào từ bán đảo Mã Lai sang phần bên đảo Borneo thì có thể phải dài hơn hàng chục lần. Một đường hầm như vậy phải có hệ thống thông gió, điện, thoát nước, cứu hộ, lối thoát, bảo hiểm và bảo trì cực kỳ phức tạp. Chỉ cần xảy ra cháy hoặc tai nạn ở vị trí cách cửa hầm vài trăm km thì cứu hộ đã trở thành một bài toán quá đáng sợ. Quan trọng nữa là tiền. Tức là ở đây chúng ta bỏ qua mọi vấn đề về kỹ thuật mà chỉ nói đến tiền thôi. Thì trong trường hợp một cây cầu hay đường hầm hàng trăm km mà xây được bằng công nghệ hiện nay thì có thể tiêu tốn hàng chục, thậm chí hàng trăm tỷ đô. Trong khi dân số ở cái phần phía đông thì không quá đông, lượng người đi lại giữa hai phần Malaysia cũng không đủ lớn để làm một dự án to như vậy. Cùng với số tiền đó, thôi cứ xây hàng nghìn km đường cao tốc, mở rộng sân bay, cảng biển, bệnh viện và những cái tuyến đường ở phần thưa thớt mang lại lợi ích trực tiếp cho người dân thì tốt hơn. Và tất nhiên, Biển Đông cũng là một thách thức khổng lồ. Biển Đông có gió, có sóng, các tàu quốc tế đi qua rất là dày đặc, lại phải đối mặt với rất nhiều vấn đề khác. Một cây cầu hay một đường hầm mà xây qua Biển Đông là quá khó rồi. Vì thế, Malaysia đã chọn cách thực tế hơn và có lẽ cách này sẽ còn được duy trì, gọi là mãi mãi thì có lẽ là hơi quá. Người thì đi bằng máy bay, hàng hóa thì đi bằng tàu biển. Bay từ Kuala Lumpur tới những thành phố lớn bên kia chỉ mất khoảng một vài giờ, trong khi vận tải biển có thể chở khối lượng hàng hóa cực lớn với chi phí thấp. Đến đây thì lại phát sinh ra một sự thật thú vị nữa về cái chuyện là người dân từ phần Malaysia bán đảo đi sang phần bên kia, tức là phần Sabah và Sarawak, thì họ vẫn có thể phải đi qua kiểm soát nhập cảnh. Bởi vì hai bang Sabah và Sarawak gia nhập liên bang Malaysia sau và họ đã giữ lại được quyền tự chủ khá lớn về nhập cư. Cục Di trú Malaysia xác nhận cơ quan nhập cư Sabah và Sarawak có quyền kiểm soát cả việc người Malaysia từ bán đảo đi vào hai bang này. Luật Malaysia thậm chí còn có các loại giấy tờ dành cho công dân Malaysia bán đảo khi đến hai bang trên và lưu trú dài ngày. Ví dụ, họ quy định một loại giấy tờ thay thế hộ chiếu dành cho người từ Malaysia bán đảo đến đây, cho phép lưu trú hoặc công tác tối đa 3 tháng. Nếu ở lâu hơn thì có những quy định giấy tờ riêng. Đó chính là những dấu vết còn lại từ thỏa thuận năm xưa khi hai bang Sabah và Sarawak gia nhập liên bang vào năm 1963. Nó cũng cho thấy Malaysia không hoàn toàn giống một nhà nước đơn nhất, mà đây là liên bang và Sabah cũng như Sarawak có vị thế lịch sử rất đặc biệt. Cũng giống như phần bên kia thì có 9 người đứng đầu các tiểu quốc và bây giờ được thay nhau làm quốc vương của Malaysia. Rõ ràng là Malaysia có hai phần lãnh thổ như vậy thì có bất lợi nhưng cũng có một chút lợi thế. Bất lợi dễ thấy nhất đó là chi phí giao thông.
không có mạng lưới nào có thể kết nối trực tiếp bằng đường bộ giữa hai phía. Người, hàng hóa, máy móc đều phải đi trên đường không hoặc là đường biển. Việc quản lý lãnh thổ rộng lớn, thưa dân cũng đắt đỏ hơn. Nhưng đổi lại, hai bang khổng lồ là Sabah và Sarawak mang đến cho Malaysia một khối lãnh thổ rộng lớn. Khối này thì có nhiều dầu khí, có nhiều khí hóa lỏng, rừng, thủy điện, dầu cọ, khoáng sản và tài nguyên biển. Cảm ơn, và nếu thấy thú vị, bạn có thể đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.